Cập nhật diễn biến xung đột ở Đông Âu. Moscow nói nhóm phá hoại Ukraine vượt biên giới vào Nga, Kiev lại chỉ điểm phe khác. Trước diễn biến trên, ông Prigozhin cảnh báo chiến dịch đặc biệt hiện đã hóa thành cuộc chiến toàn diện. Giữa lúc đó, Nhật Bản cấp thêm viện trợ cho Ukraine, bao gồm 100 phương tiện của lực lượng phòng vệ. Nga hợp tác với hơn 100 quốc gia về kỹ thuật quân sự, tự tin phá vỡ kế hoạch cô lập của Mỹ. Ở diễn biến khác, Mỹ tỏ ra cải thiện quan hệ, Trung Quốc ngờ vực. Khủng hoảng nợ công cho thấy sự bất ổn của Mỹ xuyên suốt nhiều năm ra sao. Armenia nêu điều kiện nhượng vùng tranh chấp Nagorno-Karabakh cho Azerbaijan. Người dân Myanmar chờ được viện trợ lương thực sau siêu bão Mocha. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hôm 22 tháng 5, Thống đốc vùng Belgorod của Nga cho biết một nhóm phá hoại người Ukraine đã tiến vào quận Kryvyi, lãnh thổ nằm sát biên giới với Ukraine. Nhóm này đang bị lực lượng an ninh Moscow đẩy lùi. Reuters dẫn tin tức được đăng tải trên phương tiện truyền thông Nga cho thấy một vụ tấn công đã xảy ra ở khu vực trên. Một số kênh cho biết trụ sở của cơ quan nội vụ và cơ quan an ninh Liên bang Nga đặt ở Belgorod đã bị nhắm mục tiêu. Tuy nhiên, thông tin trên chưa được xác thực. Tờ Promesky của Ukraine dẫn tin từ cơ quan tình báo nước này cho rằng hai nhóm vũ trang đối lập của Nga có tên Quân đoàn Tự do của Nga và Quân đoàn Tình nguyện Nga RVC mới là bên đứng sau vụ việc. Cố vấn Tổng thống Ukraine, ông Mikhailo Podolyak đã đăng dòng tweet cho biết Kiev không liên quan đến vụ việc và đang theo dõi các sự kiện ở vùng Belgorod. Được biết, Quân đoàn Tự do là một nhóm vũ trang Nga có trụ sở ở Ukraine do nhân vật thuộc phe đối lập Nga, Ilya Ponomarev lãnh đạo. Thống đốc vùng Belgorod đã thực thi chế độ chống phân tử cực đoan nhằm cấp cho giới chức nhiều quyền hành hơn để kiểm soát hoạt động đi lại và thông tin liên lạc của người dân. Trong một bài đăng trên Telegram vào khuya ngày 22 tháng 3, ông Peskov lưu ý đã có 2 vụ tấn công nhắm vào các ngôi nhà trong khu vực. Tòa nhà hành chính ở 2 thị trấn Borisovka và Kryvyi đã bị hư hại. Kênh Telegram chuyên theo dõi các hoạt động quân sự của Nga, bao gồm trang blog Ripa, có hơn 1 triệu người theo dõi cập nhật. Nhiều tòa nhà thuộc cơ quan nội vụ và cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB ở thủ phủ vùng Belgorod đã bị nhắm mục tiêu. Kênh Telegram Baza có liên kết với các dịch vụ an ninh của Nga, trước đó đã công bố đoạn phim từ trên không cho thấy một chiếc xe bọc thép của Ukraine đang tiến vào trạm kiểm soát biên giới Kryvyi. Theo hãng thông tấn RIA Novosti, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Tổng thống Vladimir Putin đã nắm được tình hình và đang tiến hành các biện pháp chỉ đạo đánh đuổi nhóm phá hoại. Trong bài đăng trên Telegram, Thống đốc Glavkov cũng cho biết quân đội Nga, lực lượng bảo vệ biên giới và lực lượng FSB đang tiến hành chiến dịch truy quét. Ít nhất 8 người bị thương và 3 ngôi nhà cùng 3 tòa nhà hành chính bị hư hại. Nhiều người dân đã rời đi bằng xe buýt hoặc phương tiện cá nhân. Bình luận về vụ việc trên, lãnh đạo tập đoàn lính đánh thuê Wagner, ông Yevgeny Prigozhin, hôm 22 tháng 5 đã nói rằng hiện nay chiến dịch quân sự đặc biệt đã biến thành một cuộc chiến toàn diện, Reuters đưa tin cùng ngày. Thực tế là có một cuộc chiến đang diễn ra. Hiện nay, chiến dịch quân sự đặc biệt đã biến thành một cuộc chiến toàn diện. Đây không phải là lần đầu tiên các vùng Belgorod, Kursk và Bryansk bị tấn công. Nhiều vụ nổ xảy ra và nhiều người thiệt mạng, ông Prigozhin nói. Trùm lính đánh thuê cũng đánh giá thêm rằng Bộ Quốc phòng Nga có trách nhiệm thắt chặt an ninh biên giới để quân đội Ukraine không thể tiến vào lãnh thổ xứ Bạch Dương. Ông nhấn mạnh Bộ Quốc phòng có nghĩa vụ phải bảo vệ đất nước. Trước đó, Thống đốc vùng Belgorod của Nga cho biết nhóm phá hoại của Ukraine đã xâm nhập vào quận Kryvyi, giáp biên giới Ukraine. Nhóm này đang bị lực lượng Nga đẩy lùi. Giữa lúc chiến sự có nhiều diễn biến bất ổn, NHK hôm 22 tháng 5 đưa tin Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cam kết sẽ tăng cường viện trợ cho Ukraine, trước mắt là khoảng 100 phương tiện của lực lượng phòng vệ Nhật Bản SDF. Quyết định của ông Kishida được đưa ra sau cuộc gặp song phương với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khi hội nghị thượng đỉnh G7 kết thúc. Theo NHK, sau khi phân tích và cân nhắc các yêu cầu từ Kiev,
Tokyo đã quyết định viện trợ khoảng 100 xe vận tải và một số phương tiện khác từ SDF, kèm theo khoảng 30.000 suất ăn dã chiến cho binh sĩ. Nhật Bản cũng sẽ thành lập một bệnh viện dã chiến của SDF để tiếp nhận các binh sĩ Ukraine bị thương trong chiến trận. Ngoài ra, Tokyo cũng đang nghiên cứu các giải pháp giúp quốc gia Đông Âu tái thiết và khắc phục hậu quả xung đột với sự tham gia của các doanh nghiệp ở khu vực công và tư nhân. Trong khi đó, theo TASS, ông Dmitry Sugaev, giám đốc cơ quan hợp tác kỹ thuật quân sự Liên bang Nga cho biết, nước này đang hợp tác về kỹ thuật quân sự với hơn 100 quốc gia. Ông Dmitry Sugaev nói, hiện tại đất nước chúng tôi đang hợp tác với hơn 100 quốc gia trên thế giới. Doanh mục các đơn hàng xuất khẩu trong vài năm qua vẫn ở mức 50 đến 55 tỷ đô la Mỹ. Vị quan chức nhấn mạnh, Nga đang tuân thủ các nguyên tắc hợp tác và tôn trọng lẫn nhau trên cơ sở bình đẳng dựa trên luật pháp quốc tế, đồng thời không dung thứ cho các hành động can thiệp vào vấn đề nội bộ của đối tác, đe dọa tống tiền cưỡng ép hoặc hạn chế. Tất cả những yếu tố trên giúp Nga có thể phát triển quan hệ hợp tác, không chỉ với các nước cùng chia sẻ tầm nhìn và chính sách đối ngoại của Moscow, mà còn với những nước đang chịu ảnh hưởng lớn từ phương Tây, ông Sugaev nói thêm. Cũng theo ông Sugaev, có thể thấy Nga đã đạt kết quả tốt trong nỗ lực đối phó với lệnh trừng phạt mà Mỹ và đồng minh áp đặt. Vị quan chức nói, thế giới đang chuyển đổi và hệ thống thế giới mới đang hình thành, giúp tăng cường uy tín quốc tế của Nga, đồng thời củng cố vị thế chính trị và an ninh quốc gia của chúng tôi. Với tư cách là bên tham gia vào hệ thống hợp tác kỹ thuật quân sự với nước khác, Nga cũng đang chuyển mình mạnh mẽ. Ông Sugaev chỉ trích, Mỹ đang tiến hành các biện pháp tống tiền và gia tăng áp lực trừng phạt để duy trì ý đồ thống trị toàn cầu của mình. Kế hoạch cô lập Moscow của Washington đã thất bại vì nhiều quốc gia không ủng hộ chính sách trừng phạt mà Hoa Kỳ và đồng minh của họ áp đặt lên Nga. Được biết, thời gian qua, phương Tây đã tiến hành nhiều đòn trừng phạt do Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng Ukraine. Đáng chú ý, Reuters hôm 22 tháng 5 đưa tin, Ngoại trưởng Đan Mạch Lars Rasmussen đã công bố nước này mong muốn tổ chức một hội nghị thượng đỉnh vào tháng 7 tới nhằm tìm kiếm giải pháp hòa bình cho xung đột Ukraine. Tuy nhiên, nỗ lực này cần có sự hỗ trợ của Ấn Độ, Trung Quốc và Brazil. Thông điệp trên được Đan Mạch đưa ra sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 ở Nhật Bản với tư cách khách mời nhằm tìm kiếm sự hỗ trợ quốc tế để chấm dứt xung đột hiện nay. Nhà lãnh đạo cũng đề xuất tổ chức một hội nghị thượng đỉnh vào tháng 7 để tìm lối thoát cho cuộc giao tranh ở Đông Âu. Chia sẻ với truyền thông bên lề Hội đồng Đối ngoại EU tại Brussels, Ý, Ngoại trưởng Rasmussen cho biết, thật tuyệt vời nếu Ukraine nhận thấy đã đến lúc tổ chức một cuộc họp nhằm chấm dứt xung đột. Đan Mạch rất mong muốn trở thành một phần trong tiến trình này với việc tổ chức một hội nghị hòa đàm. Bên cạnh đó, ông Rasmussen nhấn mạnh hội nghị thượng đỉnh không nên chỉ có các đồng minh của Ukraine tham dự, mà cần có sự tham gia từ các cường quốc như Ấn Độ, Brazil và Trung Quốc. Được biết, đề xuất tại G7 vừa qua không phải là lần đầu tiên Kiev bày tỏ mong muốn tổ chức hội nghị thượng đỉnh tìm giải pháp hòa bình cho xung đột. Hồi tháng 12 năm 2022, Ukraine từng đề xuất tổ chức cuộc họp vào tháng 2 năm 2023 với kế hoạch hòa bình 10 điểm, trong đó kêu gọi Moscow rút toàn bộ lực lượng và tôn trọng toàn vẹn lãnh thổ Ukraine. Tuy nhiên, vì nhiều lý do khác nhau mà hội nghị này đã bị hủy bỏ vào phút chót. Trong một động thái khác, Ngoại trưởng Đan Mạch cho biết ông hoan nghênh quyết định của Hoa Kỳ trong việc hỗ trợ đào tạo lái máy bay chiến đấu F-16 cho phi công Ukraine. Tuy nhiên, ông Rasmussen cũng nhấn mạnh còn quá sớm để thảo luận về vấn đề liệu Copenhagen có cung cấp loại tiêm kích này cho Ukraine hay không. Chuyển sang diễn biến đáng chú ý khác liên quan đến căng thẳng Mỹ-Trung. Reuters hôm 22 tháng 5 cho biết, trong cuộc họp báo ngắn diễn ra cùng ngày tại Bắc Kinh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning đã nghi hoặc tuyên bố thiện chí gần đây mà Tổng thống Mỹ Joe Biden đưa ra. Trước đó, trả lời báo giới khi kết thúc hội nghị thượng đỉnh G7, ông chủ Nhà Trắng đã khẳng định sẽ cải thiện quan hệ với Trung Quốc. Bình luận về thông điệp trên, bà Mao đã nghi vấn về sự chân thành của Mỹ. Các cuộc trao đổi cần thiết giữa Trung Quốc và Mỹ vẫn đang được duy trì. Tuy nhiên, nếu một mặt, Mỹ tuyên bố họ muốn tăng cường liên lạc với chúng tôi, nhưng mặt khác vẫn tiếp tục đàn áp và kiềm chế Trung Quốc, áp đặt trừng phạt lên giới chức cùng nhiều tổ chức và công ty của chúng tôi, thì câu hỏi ở đây là họ có thực sự chân thành hay không? Các cuộc trao đổi còn có nghĩa lý gì? Bà Mao Ning nhấn mạnh, Trung Quốc luôn khẳng định phản đối mọi lệnh trừng phạt đơn phương phi pháp và đã nói rõ lập trường của mình cho Mỹ. Washington nên lập tức rút lại các biện pháp trừng phạt của mình và có hành động cụ thể để xóa bỏ rào cản, tạo điều kiện thuận lợi cho các cuộc đối thoại và trao đổi. Nữ phát ngôn viên nói thêm, Trung Quốc luôn cố gắng phát triển quan hệ với Mỹ dựa trên 3 nguyên tắc: tôn trọng lẫn nhau,
cùng tồn tại hòa bình và hợp tác cùng có lợi, như Chủ tịch Tập Cận Bình đã nêu. Chúng tôi kêu gọi phía Mỹ thay đổi nhận thức về Trung Quốc, ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của chúng tôi, chấm dứt nỗ lực làm suy yếu chủ quyền, an ninh và lợi ích phát triển của chúng tôi. Hãy hợp tác với Bắc Kinh để đưa quan hệ song phương trở về đúng hướng bằng những hành động cụ thể. Trong khi đó, nội bộ Mỹ đang đối mặt bất ổn. Reuters chỉ ra vấn đề khủng hoảng nợ công ở Hoa Kỳ và sự giằng co dai dẳng giữa hai đảng về giải pháp giãn nợ một lần nữa lại là tâm điểm của thế giới, khi Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen mới đây cảnh báo Washington có thể vỡ nợ ngay sau ngày 1 tháng 6 nếu lưỡng đảng không tìm được tiếng nói chung. Chia sẻ với truyền thông, bà Yellen cho biết nếu Quốc hội không có hành động kịp thời, Washington sẽ không thể thanh toán các hóa đơn của mình, và điều đó sẽ làm tê liệt nền kinh tế lớn nhất thế giới, cũng như đe dọa tài chính toàn cầu. Quay ngược thời gian, Reuters chỉ ra đây không phải là lần đầu tiên Hoa Kỳ lâm vào tình trạng khủng hoảng nợ. Từ thế kỷ 18 đến nay, chính phủ xứ Cộng hòa hầu như luôn bị thâm hụt tài chính, với hầu hết chính quyền đều dựa vào việc vay mượn. Hơn 100 năm trước, tức vào năm 1917, Quốc hội Hoa Kỳ đã thông qua một đạo luật nhằm nâng mức trừng nợ công lên hơn 100 lần. Vấn đề nợ nhà nước thời điểm đó đã tạm thời được giải quyết. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, quy mô nợ của Washington đã phình ra nhanh chóng như quả cầu tuyết. Vào tháng 1 năm 2023, mức nợ công của Hoa Kỳ đã chạm mốc 31,4 nghìn tỷ đô la Mỹ, cao hơn 2.500 lần so với mốc 11,5 tỷ đô la Mỹ mà Quốc hội Mỹ đã đề ra vào năm 2017. Kể từ năm 1960, nước này đã tăng trần nợ công không dưới 78 lần. Đặc biệt, trong vòng 30 năm qua, mức nợ công này không ngừng gia tăng một cách chóng mặt. Năm 1990, con số này là khoảng 3,2 nghìn tỷ đô la Mỹ, nhưng đã tăng lên 5,62 nghìn tỷ đô la Mỹ vào năm 2000. 10 năm sau, tức là vào năm 2010, tổng nợ đã tăng thành 13,56 nghìn tỷ đô la Mỹ, trước khi tăng gấp đôi lên 27,74 nghìn tỷ đô la Mỹ vào năm 2020. Trong năm 2023, nợ chính phủ đã vượt mức trần 31,4 nghìn tỷ đô la Mỹ, điều mà một số chuyên gia cho rằng nợ công của Washington đã vượt khỏi tầm kiểm soát. Nguyên nhân của vấn đề này đến từ việc chi tiêu quá mức của quốc gia này. Nếu như trước đây, chính quyền Tổng thống Donald Trump thúc đẩy cắt giảm thuế, thì chính quyền Tổng thống Joe Biden lại theo đuổi đầu tư hạ tầng. Bên cạnh đó, chi tiêu quân sự toàn cầu của Mỹ và mức thâm hụt khổng lồ do đại dịch COVID-19 gây ra càng làm trầm trọng thêm tình hình nợ công. Hôm 22 tháng 5, hãng tin Yonhap của Hàn Quốc cho biết, Tổng thống Yoon Suk-yeol và các nhà lãnh đạo của Liên minh châu Âu EU đã nhất trí tăng cường hợp tác về các vấn đề khí hậu, y tế và công nghệ. Trong khuôn khổ hội nghị song phương nhân dịp 60 năm thiết lập quan hệ, Tổng thống Yoon đã có cuộc trao đổi với Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen và Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel tại văn phòng Tổng thống tại thủ đô Seoul. Phát biểu trước truyền thông, ba nhà lãnh đạo cho biết hai bên đã đồng ý khởi động quan hệ đối tác xanh Hàn Quốc-EU để tăng cường hợp tác trong các vấn đề về biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường và quá trình chuyển đổi xanh trong công nghiệp, khoa học công nghệ. Bên cạnh đó, Seoul và EU cũng chính thức thông qua thỏa thuận hành chính Hàn Quốc-EU liên quan đến việc hợp tác ứng phó các tình trạng khẩn cấp và tăng cường trao đổi hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau trong việc đối phó các mối đe dọa về sức khỏe. Ngoài ra, hai bên cũng thống nhất một số chương trình hợp tác nghiên cứu, đổi mới và sản xuất các sản phẩm y tế. Các bên cũng đồng ý cùng nhau giúp đỡ các quốc gia khác để cải tiến hệ thống chăm sóc y tế nhằm phát hiện sớm, ngăn chặn và ứng phó với các mối đe dọa sức khỏe cộng đồng. Về lĩnh vực công nghệ, các nhà lãnh đạo cho biết Hàn Quốc và EU sẽ thúc đẩy hơn nữa hợp tác trong ngành công nghiệp bán dẫn, viễn thông, nghiên cứu khai thác máy tính lượng tử, tính toán hiệu năng cao, trí tuệ nhân tạo và một số lĩnh vực trực tuyến khác. Chưa hết, hai bên cũng nhất trí thiết lập chương trình đối thoại chiến lược ở cấp ngoại trưởng nhằm tăng cường hợp tác hòa bình và an ninh thế giới, đồng thời mở rộng các chương trình đối thoại chính sách công nghiệp hiện tại thành đối thoại chính sách công nghiệp và chuỗi cung ứng SCIPD. Liên quan đến những căng thẳng gần đây trên bán đảo Triều Tiên, Seoul và Brussels cũng có một số thảo luận chuyên sâu về vấn đề này. Trong tuyên bố sau hội nghị, cả ba nhà lãnh đạo cho biết, chúng tôi cật lực lên án các vụ phóng tên lửa đạn đạo bất hợp pháp lặp đi lặp lại của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, cũng như việc nước này theo đuổi chính sách hạt nhân. Chúng tôi cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc về những vi phạm và lạm dụng nhân quyền ở nước này. Chia sẻ với truyền thông, các nhà lãnh đạo của Hàn Quốc và châu Âu cho biết các cuộc đàm phán giữa Hàn Quốc và các đối tác trong khuôn khổ chương trình hợp tác Horizon Europe trị giá 95,5 tỷ đô la Mỹ sẽ sớm bắt đầu để thúc đẩy tăng cường hợp tác về các công nghệ tiên tiến và đổi mới. Ở diễn biến khác, Armenia cho biết
nước này đã sẵn sàng công nhận vùng Nagorno-Karabakh là một phần của Azerbaijan nếu nước láng giềng đảm bảo an ninh cho nhóm dân tộc Armenia thiểu số. Truyền thông Armenia và Nga dẫn tuyên bố của Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan hôm 22 tháng 5 cho biết. Theo Reuters, Nagorno-Karabakh là nguồn cơn xung đột giữa hai quốc gia vùng Kafka kể từ những năm dẫn đến sự sụp đổ của Liên Xô năm 1991. Người dân tộc Armenia và người Azeri gốc Thổ Nhĩ Kỳ cũng có hiềm khích liên quan đến vùng đất này trong hơn một thế kỷ. Vào năm 2020, Azerbaijan đã giành quyền kiểm soát phần lớn khu vực mà người thiểu số Armenia đang sống. Sau đó, Baku định kỳ đóng tuyến đường duy nhất nối Nagorno-Karabakh với Armenia, ảnh hưởng đến việc vận chuyển nguồn hỗ trợ quân sự lẫn tài chính cho người dân tại Nagorno-Karabakh. Chia sẻ với báo giới, Thủ tướng Armenia Pashinyan nhấn mạnh, lãnh thổ 86.600 km2 của Azerbaijan có thể bao gồm Nagorno-Karabakh nếu hai nước đạt được sự thấu hiểu lẫn nhau. Armenia có thể công nhận sự toàn vẹn lãnh thổ của Azerbaijan trong diện tích đã được xác định, và Baku công nhận toàn vẹn lãnh thổ 29.800 km2 của Armenia. Các trang tin dẫn lời ông Pashinyan tỏ ý sẵn sàng công nhận lãnh thổ tranh chấp thuộc về Azerbaijan nếu họ đảm bảo quyền của người Armenia. Vấn đề này nên được thảo luận trong các cuộc gặp song phương. Thủ tướng Armenia nhấn mạnh, chúng tôi vẫn giữ cam kết về hòa bình trong khu vực, đồng thời hy vọng rằng trong tương lai gần, Armenia và Azerbaijan có thể đạt được thỏa thuận và ký kết một hiệp ước hòa bình. Liên quan đến khủng hoảng ở Bắc Phi, đặc phái viên của Liên Hợp Quốc tại Sudan, ông Volker Perthes, hôm 22 tháng 5 cảnh báo về tình trạng dân tộc hóa trong cuộc xung đột quân sự ở quốc gia này và nguy cơ ảnh hưởng đến các quốc gia láng giềng. Ông Volker Perthes đã báo cáo với Hội đồng Bảo an rằng tránh căng thẳng leo thang, ngăn chặn chủ nghĩa dân tộc hóa là những ưu tiên hàng đầu của Liên Hợp Quốc trong xung đột Sudan hiện nay. Reuters ghi nhận hôm 22 tháng 5 và giờ trước khi lệnh ngừng bắn kéo dài một tuần, mở đường cho các hoạt động viện trợ nhân đạo có hiệu lực, quân đội Sudan đã tiến hành các vụ không kích vào thủ đô Khartoum. Quân đội vào ngày 21 tháng 5 cũng không kích nhắm vào các phương tiện của đơn vị cơ động thuộc lực lượng bán vũ trang RSF đối lập. RSF khi đó hoạt động tại khắp các khu dân cư ở thủ đô. Cả hai bên đều khẳng định tuân thủ lệnh ngừng bắn bắt đầu từ 21 giờ 45 phút theo giờ địa phương. Mặc dù vẫn có các cuộc bắn phá khi các bên đạt thỏa thuận ngừng bắn trước đó, nhưng đây là lần đầu tiên thỏa thuận được chính thức thông qua sau các cuộc đàm phán. Thỏa thuận ngừng bắn bao gồm cơ chế giám sát giữa quân đội Sudan và lực lượng RSF, cũng như đại diện từ Ả Rập Xê Út và Mỹ. Hai nước đã thành trung gian cho thỏa thuận sau các cuộc đối thoại ở Jeddah. NHK hôm 22 tháng 5 ghi nhận, tại Myanmar, đã một tuần trôi qua kể từ khi cơn bão Mocha tàn phá đất nước này, người dân ở các khu vực bị ảnh hưởng đang bị thiếu lương thực nghiêm trọng do các tổ chức quốc tế chưa thể tiếp cận và cung cấp hỗ trợ ở quy mô lớn. Bang miền Tây Rakhine là nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Một người dân cho biết tìm kiếm thức ăn là vấn đề cực kỳ khó khăn. Chính quyền quân sự Myanmar cho biết bão Mocha đã khiến ít nhất 435 người thiệt mạng. Liên Hợp Quốc đã bắt đầu dự trữ hàng cứu trợ ngay cả trước khi bão Mocha đổ bộ vào Myanmar và đang yêu cầu các quan chức quân sự ở quốc gia Đông Nam Á cho phép tổ chức tiến hành các hoạt động viện trợ. Trong khi đó, miền Bắc nước Ý vẫn chìm trong tình cảnh ngập lụt nghiêm trọng, thiệt hại lớn về người và của. Hình ảnh sau đây cho thấy mức độ tàn phá của thiên tai. Vùng Emilia-Romagna, miền Bắc Ý vẫn chìm trong dòng lũ. Khoảng 36.000 người đã buộc phải rời bỏ nhà cửa và nhiều khu vực vùng lũ bị mất điện. Nông nghiệp chịu ảnh hưởng nặng nề, bao gồm các nhà vườn trồng đào, kiwi, mơ, cũng như nơi canh tác ngô và ngũ cốc. Mưa đã tạnh trong ngày 21 tháng 5, hiện các đội cứu hộ cũng như tình nguyện viên địa phương đang cố gắng bơm nước ra khỏi các tòa nhà và quét sạch những con đường phủ đầy bùn. Chính phủ Ý sẽ họp nội các vào thứ Ba, 23 tháng 5 để quyết định các biện pháp giúp người dân đối phó với tình trạng khẩn cấp. Hôm 21 tháng 5, Thủ tướng Ý Meloni đã cam kết hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại sau trận lũ kinh hoàng. Bà đã rời thượng đỉnh G7 ở Nhật Bản sớm hơn dự định để trở về nước giải quyết hậu quả thiên tai. Nữ thủ tướng đã mang ủng đến thị sát vùng lũ và trò chuyện với người dân. Thảm kịch lần này khiến ít nhất 14 người thiệt mạng và gây thiệt hại hàng tỷ euro. Phát biểu trong chuyến thăm thành phố Ravina, Thủ tướng Meloni cho biết bà cảm nhận được sự kiên cường và dũng cảm của người dân trong tình cảnh khó khăn. Theo nữ lãnh đạo, thiệt hại do lũ lụt là rất lớn, dù khó đưa ra con số chính xác ở hiện tại. Chúng tôi đang tìm kiếm mọi nguồn lực, bao gồm từ Quỹ đoàn kết của Liên minh châu Âu để khắc phục thiên tai, bà Meloni cho biết. Và cho biết thêm đã được các nhà lãnh đạo G7 đề xuất nhiều biện pháp hỗ trợ.
Hôm 22 tháng 5 được Liên Hợp Quốc chọn là Ngày Quốc tế về đa dạng sinh học để nâng cao hiểu biết và thúc đẩy giữ gìn, phục hồi sự đa dạng sinh học trên toàn thế giới. Nhân dịp này, đài CCTV cho biết Trung Quốc đã đạt được những kết quả tốt đẹp trong việc bảo tồn đa dạng sinh học thông qua nỗ lực bền bỉ về phát triển quần thể các loài động vật và thực vật hoang dã mang tính biểu tượng của đất nước. Cục Quản lý Đồng cỏ và Lâm nghiệp Quốc gia cho hay, quần thể của hơn 300 loài động vật và thực vật hoang dã quý hiếm có nguy cơ tuyệt chủng ở Trung Quốc, bao gồm voi châu Á, báo tuyết, hổ Siberia, vượn đen Hải Nam, linh dương Tây Tạng, đã tăng đều trong những năm gần đây. Nơi cư trú và môi trường sống của chúng đã được cải thiện thông qua các biện pháp can thiệp đa mục tiêu như bảo tồn nội vi, bảo toàn ngoại vi, sinh sản nhân tạo và nuôi trồng, chăm sóc rồi thả về tự nhiên. Sau những nỗ lực tích cực để thúc đẩy phục hồi đa dạng sinh học ở Trung Quốc, số lượng các loài động thực vật quý hiếm đã tăng lên đáng kể. Trong đó, các loài thực vật hoang dã có quần thể cực nhỏ như cây gỗ tán đã bước đầu tránh được nguy cơ tuyệt chủng, với số lượng cây gỗ tán tăng từ 6 cây khi mới được phát hiện lên 15.000 cây. Số lượng voi châu Á hoang dã cũng đã tăng lên hơn 300 con. Sự phân bố của hồ Siberia đã mở rộng từ dãy núi Trường Bạch đến dãy núi Tiểu Hưng An Lĩnh ở phía đông bắc Trung Quốc, và dân số hoang dã của loài hổ này đã tăng lên khoảng 60 con. Số cá thể gấu trúc khổng lồ nuôi nhốt trên toàn cầu cũng đã tăng đến 698 con. Một nhóm do công ty vũ trụ Blue Origin của tỷ phú Jeff Bezos dẫn đầu đã giành được hợp đồng đáng thèm muốn của NASA để chế tạo tàu vũ trụ đưa các phi hành gia đến và đi từ mặt trăng. Thông tin được người đứng đầu NASA công bố hôm 19 tháng 5 sau cuộc đấu thầu cam go. Quyết định của NASA sẽ giúp cơ quan này chuẩn bị chuyến đi thứ hai lên mặt trăng theo chương trình sứ mệnh Artemis. Trước đó, năm 2021, NASA trao cho tập đoàn SpaceX của tỷ phú Elon Musk 3 tỷ đô la để đưa các phi hành gia lên mặt trăng, lần đầu tiên kể từ sau sứ mệnh Apollo cuối cùng năm 1972. Những nhiệm vụ ban đầu sử dụng hệ thống tàu Starship của SpaceX dự kiến sẽ diễn ra vào cuối thập kỷ này. Giám đốc về thăm dò thám hiểm của NASA, Jim Free, cho biết hợp đồng với Blue Origin trị giá khoảng 3,4 tỷ đô la. Blue Origin có kế hoạch chế tạo tàu đổ bộ Blue Moon cao 16 mét, hợp tác với các hãng Lockheed Martin, Boeing, công ty phần mềm tàu vũ trụ Draper và công ty chế tạo người máy Astrobotic. Cuộc đổ bộ của tàu Blue Moon lên mặt trăng dự kiến tiến hành vào năm 2029, sẽ đưa 2 phi hành gia lên bề mặt hành tinh này. Ông Bill Nelson, giám đốc NASA cho biết, sự hợp tác của chúng ta sẽ mở rộng thời kỳ hoàng kim của các chuyến bay vào vũ trụ. Ông nói thêm, việc có thêm một tàu đổ bộ lên mặt trăng trong sứ mệnh Artemis sẽ thúc đẩy cạnh tranh thương mại, từ đó giúp giảm chi phí cho NASA. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.